Người ta thường nói, lúc khó khăn mới thấy rõ lòng người. Khi cuộc sống bình yên, ai cũng vui vẻ bên nhau. Nhưng khi khó khăn xuất hiện, ai là người thật sự đồng hành và ai chỉ đến vì mục đích cá nhân mới là câu hỏi đáng suy ngẫm. Có những người, dù ban đầu tỏ vẻ gần gũi, nhưng khi rơi vào tình cảnh khó khăn của chính mình, ta mới nhận ra họ chỉ đến vì một chút lợi ích thoáng qua, không phải vì sự trân trọng thật lòng. Họ tìm đến chúng ta khi cần và biến mất khi đã đạt được điều mong muốn, bỏ lại sau lưng mọi sự gắn bó mà ta đã dành cho họ. Phật từng nói, không biết ơn là mất đi hạnh phúc, còn lòng tri ân là nguồn sống trường tồn. Một người thực sự coi trọng chúng ta sẽ không dễ dàng quên những lời ta đã nói, những điều ta đã làm cho họ. Họ sẽ không tìm đến chỉ khi họ gặp khó khăn, mà sẽ luôn trân quý và biết ơn mọi điều nhỏ bé mà ta đã dành cho họ. Không cần đến lúc gian nan mới nhớ đến. Có lẽ trong đời, ai cũng từng trải qua những nỗi thất vọng từ những mối quan hệ tưởng chừng như thật thân thiết, nhưng lại hóa ra chỉ là sự lợi dụng tạm bợ. Có thể ban đầu, khi phát hiện ra, ta sẽ đau lòng, hụt hẫng. Nhưng hãy nghĩ đến những người luôn ở bên mình, những người lắng nghe, đồng hành, thậm chí nhớ cả những lời ta vô tình nói ra. Những người như vậy, dù ít ỏi, nhưng là những viên ngọc quý giữa biển đời rộng lớn. Đó là những người thực lòng, người mà chúng ta nên trân trọng. Chính họ là nguồn động viên khi cuộc sống mệt mỏi, là nơi ta tìm về khi lòng nặng trĩu, không vì bất kỳ lý do vụ lợi nào. Cuộc sống vốn ngắn ngủi và lòng người là thứ khó đoán. Những người biết trân trọng, biết giữ lại từng lời ta nói, là những người thật sự hiểu giá trị của tình cảm. Họ không đến với ta vì lợi ích, không rời bỏ ta khi mọi thứ chẳng còn suôn sẻ. Họ đồng hành trong cả những lúc bình yên lẫn gian truân, cùng ta vượt qua mọi sóng gió. Những người như vậy, dù chỉ là vài người, vẫn xứng đáng hơn tất cả những ai chỉ ghé qua rồi vội vã bước đi. Trong đạo Phật, lòng biết ơn và lòng chân thành là những hạt giống tốt lành nuôi dưỡng tâm hồn mỗi người. Khi chúng ta sống với lòng chân thành và biết ơn, ta sẽ thu hút được những người cùng tâm niệm đó. Thời gian sẽ trả lời, giúp ta nhìn rõ ai là người thực sự coi trọng, ai là người chỉ lợi dụng. Hãy luôn trân quý những người chân thật, bởi tình cảm chân thành mới là điều đáng quý. Còn những mối quan hệ đến và đi chỉ vì lợi ích rồi cũng sẽ tan biến, không để lại chút dấu vết trong lòng. 1. Đôi mắt, nơi chứa đựng cả niềm vui, nỗi buồn và những điều sâu kín nhất trong lòng mỗi người. Phật từng nói, khi tâm hồn trong sáng, đôi mắt sẽ sáng lên. Đôi mắt chẳng biết nói dối, chúng là cửa sổ của tâm hồn, là nơi thể hiện chân thực nhất những gì đang diễn ra bên trong. Có những người miệng mỉm cười nhưng mắt lại buồn bã, sâu thẳm. Nụ cười ấy có thể che giấu cảm xúc, nhưng ánh mắt thì không bao giờ biết cách che đậy. Khi bạn nhìn thẳng vào ánh mắt ai đó, bạn có thể thấy được những xúc cảm chân thật mà họ không muốn hoặc không thể nói ra. Đôi mắt có thể phản ánh sự bối rối, sợ hãi hay cả niềm tin. Người với ánh mắt lấp lánh tự nhiên là người thật lòng, chẳng có gì che giấu. Ngược lại, nếu đôi mắt luôn lảng tránh, chứa đựng vẻ bất an, thì đó có thể là dấu hiệu của sự giả dối hoặc che đậy. Phật khuyên rằng, muốn hiểu rõ một người, đừng chỉ lắng nghe lời họ nói mà hãy nhìn vào ánh mắt họ, nơi không thể che đậy dối trá. Trong đôi mắt ấy, nếu có sự bình yên, chúng sẽ dịu dàng như dòng suối. Nhưng khi ánh mắt mờ đục, chớp chớp liên hồi, có thể đó là dấu hiệu của một tâm trạng lo âu, lúng túng. Đôi mắt của một người thực sự bình thản và vui vẻ sẽ luôn sáng ngời, thấu suốt mọi thứ với sự nhẹ nhàng. Những ai sống với tâm chân thành, không vướng bận toan tính, thì ánh mắt cũng toát ra sự sáng trong. Ngược lại, những người giấu giếm, sợ hãi thì ánh mắt luôn thiếu đi sự tự tin, luôn cố tránh né cái nhìn thẳng thắn. Nhìn vào đôi mắt của ai đó không chỉ là nhìn vào vẻ bề ngoài, mà là nhìn vào chiều sâu tâm hồn, nơi có những tâm tư, niềm tin và hy vọng thầm kín. Những người sống chân thật luôn mang trong ánh mắt họ sự lấp lánh, trong veo. Đó là ánh mắt của những tâm hồn nhẹ nhàng, không dính bụi trần. 2. Bản thân con người thường bị ảnh hưởng mạnh mẽ từ những người xung quanh. Đôi khi, chính những mối quan hệ bạn bè, những người họ chọn gắn bó, sẽ tiết lộ phần lớn tính cách của họ. Phật từng dạy rằng, gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Con người khó tránh khỏi việc bị ảnh hưởng từ những người mà họ thường xuyên tiếp xúc. Vì vậy, bạn bè xung quanh chính là một tấm gương phản chiếu nhiều điều về nội tâm, giá trị sống và cách họ nhìn nhận thế giới. Nếu một người có xu hướng kết bạn với những người lạc quan, vui vẻ, chân thành, điều đó thường cho thấy họ cũng là người tích cực, tràn đầy yêu thương và mong muốn một cuộc sống bình an. Những người bạn như vậy
có khả năng truyền cảm hứng, chia sẻ niềm vui và giúp nhau vươn lên trong cuộc sống. Ngược lại, nếu ai đó bao quanh mình bởi những người ích kỷ, thích nói xấu hoặc tỏ ra tiêu cực, khả năng cao là họ cũng dễ bị cuốn vào những vòng xoáy của phiền muộn, ghen tuông hoặc thậm chí là lối sống giả tạo, thiếu chân thành. Tâm của mỗi người sẽ tìm đến những gì phù hợp với mình. Bạn bè của họ là những con người mà họ cảm thấy thân thuộc, thoải mái nhất. Không ai có thể hoàn toàn che giấu tính cách thật sự khi giao tiếp với bạn bè. Những lúc thoải mái bên bạn bè, bản chất thật của một người dễ dàng bộc lộ qua cách nói chuyện, cư xử và những niềm vui, nỗi buồn mà họ chia sẻ cùng nhau. Nhìn vào những người bạn họ chọn, bạn có thể hiểu được những gì mà họ thực sự coi trọng trong cuộc sống. Khi nhìn vào bạn bè của ai đó, bạn sẽ thấy được những giá trị và nguyên tắc mà họ theo đuổi. Một người có bạn bè biết yêu thương, biết sẻ chia là người đã chọn cho mình một con đường hạnh phúc. Nhưng nếu họ chỉ tìm đến những người bạn sẵn sàng ngấm ngầm hại người khác, tâm hồn họ có thể đang mất đi sự bình an, và điều đó dễ phản ánh qua lối sống và nhân cách của họ. Phật luôn khuyến khích chúng ta chọn những người bạn có tâm lành, có tầm hiểu biết và đặc biệt là những người có lòng từ bi. Vì vậy, đừng chỉ nhìn vào bề ngoài của một người mà đánh giá, hãy nhìn vào những người bạn bên cạnh để thấy rõ hơn tính cách của họ. Sự đồng điệu trong tâm hồn sẽ kết nối họ lại với nhau, và bạn bè chính là chiếc gương soi rõ nhất những phẩm chất mà họ thực sự mang trong lòng. 3. Địa vị và phẩm chất của một người thường không chỉ được thể hiện qua thành công, mà còn qua những đối thủ mà họ đối mặt. Một người với tầm vóc lớn sẽ thu hút những đối thủ mạnh mẽ, đòi hỏi họ phải có bản lĩnh, sự kiên trì và tài năng để đối phó. Như Phật từng nói, sự mạnh mẽ của con người thể hiện qua những thử thách mà họ vượt qua. Đối thủ chính là những thử thách ấy, là bài kiểm tra để xác định năng lực thật sự của một người. Những ai có đối thủ đáng gờm, dám đối mặt với những thách thức lớn lao, chắc chắn không phải là người tầm thường. Họ có đủ tầm nhìn, lòng dũng cảm và sự kiên định để đương đầu. Khi đối thủ của họ là những người xuất sắc, điều đó ngầm khẳng định họ cũng thuộc về một vị trí cao trong xã hội, một tầng lớp không dễ dàng bị lay động. Họ đã được định hình qua những trận chiến tâm huyết, qua những nỗ lực không ngừng nghỉ, và chính những đối thủ lớn giúp họ trở nên mạnh mẽ hơn, quyết tâm hơn. Ngược lại, những người không đủ tầm thường tránh né đối thủ thực sự, hoặc chỉ đối đầu với những ai kém cỏi hơn mình để dễ dàng giữ vững vị trí. Những đối thủ yếu hơn không phản ánh được sự lớn mạnh của một người, mà ngược lại, chỉ làm lộ ra sự hạn chế trong tầm nhìn và năng lực của họ. Phật dạy rằng, người trí không sợ hãi trước đối thủ, vì họ biết mỗi đối thủ đều là cơ hội để học hỏi và hoàn thiện bản thân. Vậy nên, việc một người dám đối mặt với đối thủ mạnh mẽ chính là dấu hiệu của sự dũng cảm, của khao khát vượt lên chính mình và tìm kiếm sự trưởng thành trong mỗi cuộc đối đầu. Địa vị của một người không phải là điều họ tự xưng, mà được xác định từ những thử thách họ dám đón nhận. Người càng lớn sẽ thu hút đối thủ càng lớn, và qua những lần đối mặt ấy, họ trưởng thành và khẳng định mình. 4. Thất bại là mẹ thành công. Câu nói này không chỉ là một lời khuyên, mà còn là một lời nhắc nhở rằng khi con người vấp ngã, chính cách họ đứng lên mới phản ánh rõ ràng nhất quyết tâm và khả năng vượt qua nghịch cảnh. Trong cuộc sống, mỗi chúng ta đều phải đối mặt với thất bại ít nhất một lần, nhưng không phải ai cũng có thể vượt qua nó với tinh thần kiên cường. Có người sẽ buông xuôi, gục ngã trước khó khăn, nhưng người quyết tâm sẽ tìm mọi cách để đứng dậy, mạnh mẽ hơn và không sợ đối diện với con đường phía trước. Phật từng dạy rằng, trong nghịch cảnh, tâm mạnh mẽ nhất sẽ phát sinh. Chỉ khi chúng ta đối mặt với thất bại mới có thể thực sự thấy rõ ai là người quyết tâm. Khi mọi thứ đang suôn sẻ, lòng quyết tâm có thể dễ dàng bị che lấp bởi những hào nhoáng bên ngoài. Nhưng thất bại là phép thử khắc nghiệt, buộc người ta phải đối diện với bản thân mình, phải nhìn thẳng vào những gì mình còn thiếu sót. Người dám đứng lên, dám nhìn nhận lại bản thân sau thất bại là người mang trong mình lòng kiên trì bền bỉ và niềm tin mạnh mẽ vào bản thân. Có những người sau mỗi lần thất bại lại cố gắng gấp đôi, gấp ba để đạt được mục tiêu. Họ không để mình bị kéo xuống bởi những thất bại tạm thời, vì họ hiểu rằng đó chỉ là một chặng đường trong cuộc hành trình dài. Họ tin rằng nếu nỗ lực và tiếp tục tiến lên, thành công sẽ đến gần hơn. Đó chính là quyết tâm không từ bỏ, là dũng khí để đối mặt với thất bại và dám thách thức bản thân mình nhiều lần. Người có quyết tâm thật sự sẽ không đợi thành công đến dễ dàng. Họ chấp nhận thử thách, dám vượt qua đau đớn và thất vọng để tìm kiếm sự trưởng thành từ chính thất bại đó. Người thành công lớn là người đã từng thất bại nhiều lần. Những lần thất bại không chỉ dạy cho họ cách đứng dậy, mà còn giúp họ nhận ra điểm mạnh, điểm yếu của bản thân
tìm cách để sửa đổi và hoàn thiện mình hơn. Mỗi lần đứng lên sau thất bại là một bước tiến gần hơn đến mục tiêu, một minh chứng cho lòng kiên nhẫn và sự kiên định với con đường mà họ đã chọn. Phật nói rằng chỉ có người không từ bỏ mới đạt được điều mình mong muốn. Những ai kiên trì qua thất bại, không nản lòng trước khó khăn sẽ dần tìm thấy ánh sáng cuối con đường. Bởi vì với họ, thất bại chỉ là một giai đoạn, một bài học cần thiết để đạt được sự bền bỉ và quyết tâm thực sự. Một người không thể hiện quyết tâm qua lời nói mà qua hành động. Sự kiên cường, bền bỉ của họ sẽ lộ rõ khi họ không ngại đau đớn hay vấp ngã. Những lần thất bại có thể khiến họ chùn bước, nhưng đó không phải là dấu chấm hết, mà chỉ là một bước dừng để họ nghỉ ngơi, lấy lại sức mạnh rồi tiếp tục hành trình với tinh thần vững chãi hơn. Có những người khi nhìn thấy thất bại lại sợ hãi, né tránh, nhưng những người thật sự quyết tâm sẽ không ngại đối diện với nó. Đối với họ, mỗi lần thất bại là một lần kiểm chứng bản lĩnh, là một động lực để vươn lên mạnh mẽ hơn. Khi nhìn vào cách một người vượt qua thất bại, bạn sẽ hiểu được lòng quyết tâm, ý chí không ngừng nghỉ của họ. Một người quyết tâm sẽ không dừng lại ở lần vấp ngã đầu tiên, mà họ sẵn sàng đón nhận những lần vấp ngã khác với lòng tin vào chính mình. Họ không trách móc, không hối tiếc, mà chỉ biết rằng sau mỗi lần thất bại, họ sẽ học hỏi và trưởng thành nhiều hơn. Đó chính là dấu hiệu của một người có bản lĩnh và tầm nhìn xa rộng. Cách mà người ta đứng lên sau thất bại là minh chứng hùng hồn nhất cho lòng quyết tâm. Người không bao giờ từ bỏ là người sẽ luôn tìm thấy sức mạnh nội tâm để bước tiếp. Chính những lần gục ngã, những giọt mồ hôi và nước mắt sau thất bại đã tạo nên sức mạnh cho họ, biến họ thành người kiên cường hơn, tự tin hơn, sẵn sàng đối diện với mọi thách thức tiếp theo. 5. Đôi giày của một người đàn ông không chỉ là vật dụng bảo vệ đôi chân, mà còn là một phần của câu chuyện anh ấy mang theo trong cuộc đời. Một đôi giày không chỉ là trang phục, mà là biểu tượng cho những nơi người đàn ông ấy đã đi qua, những trải nghiệm mà anh ấy đã trải nghiệm. Đôi giày có thể kể những câu chuyện về những hành trình dài, về những khó khăn anh ta đã vượt qua, về phẩm chất và cách anh ấy đối diện với cuộc sống. Có một câu nói rằng, hãy nhìn vào đôi giày của một người đàn ông nếu muốn hiểu thêm về tâm hồn và lòng kiên nhẫn của anh ấy. Người đàn ông với đôi giày gọn gàng, sạch sẽ, cho thấy anh ấy là người biết cách quan tâm đến chi tiết nhỏ, biết cách trân trọng những gì thuộc về mình và không dễ dàng để mình rơi vào lối sống cẩu thả. Sự chỉnh chu không nằm ở giá trị của đôi giày, mà ở cách anh ấy chăm sóc và giữ gìn nó. Một đôi giày bóng bẩy không chỉ là dấu hiệu của sự tinh tế, mà còn thể hiện anh ấy là người có trách nhiệm, luôn biết giữ gìn hình ảnh của mình trong mắt người khác. Phật từng nói, tâm con người là tấm gương phản chiếu hành động của họ. Cũng như vậy, cách một người đàn ông chọn và đối xử với đôi giày của mình cũng phản chiếu tâm tư và thái độ của anh ấy với cuộc sống. Có những người đàn ông mang đôi giày đá cũ nhưng lại mòn theo những dấu chân của thời gian. Đó là đôi giày của những người không ngại khó khăn, sẵn sàng đối diện với thử thách, không ngại để lại dấu ấn trên con đường mà họ đi qua. Đôi giày ấy có thể không mới, nhưng mang đầy sức mạnh và sự kiên cường, một dấu hiệu cho thấy anh ấy đã đi qua nhiều thử thách, nhiều cuộc đời khác nhau, và anh ấy không cần phải dùng những thứ hào nhoáng để che giấu bản thân mình. Một đôi giày mòn là chứng nhân cho lòng bền bỉ, cho ý chí không ngừng nghỉ của một người đàn ông, người không ngại đối diện với sự thật, không cần che giấu sự giản dị, vì anh ấy tự tin vào chính mình. Đôi giày của người đàn ông cũng thể hiện khả năng thích ứng và bản lĩnh của anh ấy. Một đôi giày bám bụi không chỉ đơn giản là đôi giày đã qua nhiều chặng đường, mà còn là dấu hiệu cho thấy anh ấy sẵn sàng trải nghiệm, không ngại bùn đất, sẵn sàng vượt qua những nơi gập ghềnh và khó khăn. Đôi giày đã từng chịu đựng nắng mưa cho thấy anh ấy không phải là người dễ bị khuất phục, không sợ hãi trước những khó khăn của cuộc sống và luôn biết cách vượt qua mọi trở ngại. Phẩm chất của anh ấy hiện diện rõ ràng qua đôi giày, không chỉ là vẻ ngoài mà là tinh thần mạnh mẽ ẩn chứa bên trong. Khi nhìn vào đôi giày của một người đàn ông, bạn sẽ thấy được những gì anh ấy đã trải qua, những giá trị mà anh ấy theo đuổi và cách anh ấy đối diện với cuộc sống. Đôi giày ấy là minh chứng cho lòng chân thành, là biểu hiện của một trái tim bền bỉ. Với người đàn ông biết trân trọng đôi giày của mình, anh ấy cũng biết cách trân trọng những người xung quanh, trân trọng từng bước đi, từng thành tựu nhỏ trong cuộc đời. Một đôi giày cũng như cuộc sống của người đàn ông, nó sẽ bị mòn, bị sờn rách theo thời gian, nhưng giá trị thực sự lại nằm ở những gì đôi giày ấy đã trải qua. Người đàn ông hiểu rõ điều này sẽ không ngại đôi giày của mình bị hao mòn theo năm tháng, vì anh ấy biết rằng đó chính là chứng nhận của một cuộc đời không ngừng cố gắng. 6. Phẩm chất của một người phụ nữ thường được thể hiện rõ nhất qua cách cô ấy ngồi.
Từ dáng ngồi ta có thể thấy được sự tự tin, nhẹ nhàng và sự điềm tĩnh ẩn sâu bên trong. Một người phụ nữ ngồi với tư thế thanh lịch, điềm đạm, thường toát lên một nét đẹp kín đáo và dịu dàng, nhưng không kém phần mạnh mẽ. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa vẻ đẹp bên ngoài và nội tâm sâu sắc. Cách ngồi của một người phụ nữ không chỉ là biểu hiện bề ngoài, mà là lời khẳng định thầm lặng về phẩm giá và sự tự trọng. Phật từng dạy rằng, tâm yên tĩnh, hành động tự nhiên sẽ thanh nhã. Một người phụ nữ có tâm hồn bình an, hài hòa sẽ toát lên sự nhẹ nhàng trong từng cử chỉ, từ cái cách cô ngồi xuống cho đến ánh mắt nhìn ra xung quanh. Sự thanh nhã không đến từ dáng vẻ cố gắng hay tạo dáng, mà là biểu hiện tự nhiên của một nội tâm vững vàng. Người phụ nữ ngồi với tư thế tự tin, nhã nhặn, cho thấy rằng cô hiểu rõ về giá trị của mình và không cần phải phô trương hay khoa trương. Đây là phẩm chất quý giá mà không phải ai cũng có. Cách ngồi thể hiện sự tôn trọng và nhạy bén của một người phụ nữ đối với hoàn cảnh xung quanh. Khi ngồi đúng mực, duyên dáng, cô ấy cho thấy rằng mình biết quan tâm đến cảm xúc của người khác, hiểu cách cư xử sao cho hài hòa với không gian chung. Đó là người phụ nữ hiểu và coi trọng các quy tắc xã hội, nhưng không vì thế mà gượng ép bản thân vào khuôn khổ. Chính sự tinh tế và tự nhiên trong cách ngồi khiến cô ấy dễ dàng chiếm được lòng tin và sự ngưỡng mộ từ người khác. Một người phụ nữ ngồi với dáng điệu bình tĩnh, thư thái là biểu tượng của sự điềm đạm. Đây là dấu hiệu của một người không vội vã, không dễ dàng bị cuốn theo những biến động bên ngoài. Cô ấy ngồi với sự ung dung, cho thấy mình là người có nội lực, có khả năng kiểm soát cảm xúc và biết cách giữ cho tâm hồn luôn cân bằng. Phẩm chất này giúp cô ấy sống bình tĩnh, đối diện với khó khăn và không dễ dàng gục ngã trước thử thách, giống như câu chuyện về cây tre trong bão lớn, cứng cáp mà linh hoạt, không bao giờ mất đi sự vững vàng. Cách một người phụ nữ ngồi còn thể hiện sự tôn trọng dành cho chính mình. Người phụ nữ biết ngồi đúng tư thế, ngay ngắn, sẽ cho thấy cô ấy yêu thương và coi trọng bản thân, không dễ dàng đánh mất giá trị cá nhân chỉ vì sự thay đổi của môi trường bên ngoài. Cô ấy hiểu rằng chính phong thái, chính tư thế ngồi cũng là một cách để thể hiện sự tôn trọng dành cho bản thân, cho những người xung quanh và cho không gian mình đang hiện diện. Điều này mang lại cho cô ấy một vẻ đẹp thanh tao mà không cần phải nhờ đến trang sức hay y phục hào nhoáng. Khi quan sát cách ngồi của một người phụ nữ, ta thấy được phần nào nét đẹp bên trong của cô ấy. Một nét đẹp không phô trương, không cần lời lẽ, chỉ thể hiện qua sự điềm tĩnh và thanh nhã. Người phụ nữ biết cách ngồi dịu dàng mà vẫn toát lên sự vững vàng là người phụ nữ đã đạt được sự tự tin từ bên trong, không bị chi phối bởi ánh nhìn của người khác, mà chỉ hành động dựa trên sự hài lòng và thanh thản trong tâm hồn. 7. Thước đo của mối quan hệ không phải là những khoảnh khắc vui vẻ, mà là phản ứng khi một trong hai gặp phải bất trắc. Những lúc bình yên, ai cũng có thể mỉm cười, cùng nhau chia sẻ niềm vui. Nhưng khi khó khăn ập đến, khi những điều bất ngờ và không mong muốn xuất hiện, đó mới chính là lúc để thấy rõ nhất lòng người. Phản ứng của một người khi nghe tin bạn mình gặp hoạn nạn sẽ phản ánh sâu sắc mối quan hệ ấy. Liệu nó có đủ sâu sắc, đủ bền vững để họ gắn bó lâu dài hay không? Một người thật lòng coi trọng người kia sẽ không dừng lại ở lời an ủi xã giao, mà sẽ lập tức tìm cách để hỗ trợ, tìm mọi để chia sẻ nỗi đau và gánh vác nỗi lo của người bạn của mình. Đó là người có thể bỏ qua những bận rộn của riêng mình, sẵn sàng bỏ lại những kế hoạch cá nhân để đến bên cạnh khi người kia cần nhất. Những hành động này không phải ai cũng có thể làm được, bởi điều này đòi hỏi sự hy sinh, đòi hỏi tình cảm chân thành không vụ lợi. Phật từng dạy rằng khi một người biết gạt đi cái tôi để hướng đến người khác, đó là khi tình thương và sự gắn bó được thể hiện rõ nhất. Có những người khi nghe tin người thân của mình gặp bất trắc, trái tim lập tức quặn đau, lo lắng tràn ngập tâm trí và họ không thể ngồi yên mà phải hành động ngay lập tức. Những người như vậy không chỉ quan tâm bằng lời nói, mà cả trái tim và tâm hồn đều hướng về người họ yêu thương. Đó chính là sự gắn kết sâu sắc, một mối quan hệ không dễ bị thay thế. Trong khoảnh khắc của khó khăn, người thật lòng sẽ tìm mọi cách để ở bên, không màng đến khoảng cách địa lý hay sự bất tiện cá nhân, miễn là có thể làm cho người kia cảm thấy được an ủi và không cô đơn trong khó khăn. Ngược lại, những mối quan hệ chỉ ở bề nổi thường dễ lộ diện khi bất trắc xảy đến. Người không thực sự quan tâm sẽ chỉ biểu lộ sự an ủi qua những lời nói qua loa, xã giao. Thậm chí họ có thể né tránh hoặc lấy cớ bận rộn để không phải can dự vào khó khăn của người khác. Thái độ thờ ơ ấy tựa như làn gió thoảng qua, không để lại dấu vết gì và sẽ phai nhòa khi thử thách đi qua. Chính lúc này, ta nhận ra đâu là người thật lòng,
đâu là người chỉ đi qua cuộc đời mình một cách hờ hững. Khoảnh khắc người kia gặp khó khăn cũng là bài kiểm tra sâu sắc cho lòng người. Phật từng dạy rằng trong lửa đỏ, vàng thật sẽ sáng ngời, còn vàng giả sẽ tan chảy. Tình cảm thật sự giống như vàng ròng, càng trong gian khó càng sáng lên, trong khi những mối quan hệ giả tạo sẽ sớm tan rã khi gặp thử thách. Người bạn thực sự là người không ngại khó khăn, không ngại rắc rối để ở bên cạnh, để lắng nghe và động viên, cho dù cuộc sống của họ có bận rộn đến đâu đi chăng nữa. Cuối cùng, những khoảnh khắc gian nan cũng là lúc ta nhìn nhận lại các mối quan hệ trong đời mình. Ai là người sẵn sàng cùng ta vượt qua mọi thử thách, và ai chỉ là người lướt qua cuộc đời. Mối quan hệ thật sự bền vững được xây dựng trên nền tảng của sự cảm thông, gắn kết và lòng chân thành, không chỉ trong những ngày tháng bình yên mà cả trong những ngày bão tố. Một tri kỷ sẽ luôn thấu hiểu ta, kể cả khi ta ngồi yên không nói. Đôi khi, ngôn ngữ không đủ để diễn đạt hết những cảm xúc và suy nghĩ trong lòng chúng ta. Trong những khoảnh khắc yên lặng, khi không một lời nào được thốt ra, chính là lúc mà sự thấu hiểu của tri kỷ tỏa sáng. Tri kỷ không chỉ là người bạn đồng hành trong những lúc vui vẻ, mà còn là người có khả năng cảm nhận được những nỗi đau, những mệt mỏi trong tâm hồn chúng ta. Họ có thể nhìn thấy sự trống rỗng trong ánh mắt, cảm nhận được những nỗi lo âu trong hơi thở, mà không cần chúng ta phải cất lên tiếng nói. Khi chúng ta ngồi yên, có thể ta đang trăn trở với những suy tư, hoặc đang đấu tranh với những nỗi niềm riêng tư. Trong những giây phút ấy, tri kỷ sẽ không đánh giá, không phán xét, mà thay vào đó, họ sẽ lặng lẽ ngồi bên cạnh, cho chúng ta không gian và thời gian để hồi phục. Họ hiểu rằng đôi khi, những gì cần thiết nhất không phải là lời an ủi hay lời khuyên, mà là sự hiện diện, là sự đồng cảm. Phật từng nói rằng, sự lắng nghe là một trong những hình thức cao quý của tình thương. Thấu hiểu là cách để nuôi dưỡng và bồi đắp cho tình bạn ấy. Mối quan hệ giữa tri kỷ không chỉ đơn thuần là sự đồng cảm, mà còn là sự gắn kết sâu sắc được xây dựng qua những kỷ niệm, những trải nghiệm chung. Những giây phút ngồi bên nhau, không cần nói gì, vẫn mang lại cảm giác ấm áp, dễ chịu. Có thể đó là những buổi chiều ngắm hoàng hôn, hay những đêm dài ngồi bên nhau trong tĩnh lặng. Trong những khoảnh khắc ấy, người ta cảm nhận được những điều thiêng liêng hơn cả từ lời nói. Đó là sự thấu hiểu, là sự đồng điệu trong tâm hồn. Tri kỷ có thể nhìn thấu vào tâm hồn bạn, không cần đến những lời giải thích, và khi cần, họ sẽ là người đến bên bạn, chia sẻ nỗi buồn và mang đến ánh sáng cho những ngày u tối. Có những lúc, chúng ta cảm thấy cô đơn giữa đám đông, cảm thấy không ai hiểu được mình. Nhưng trong những lúc khó khăn ấy, nếu có một tri kỷ bên cạnh, ta sẽ nhận ra rằng không cần phải giải thích hay bày tỏ, mà chỉ cần ngồi yên bên nhau cũng đủ để vượt qua mọi bão tố. Họ là người sẽ đưa tay ra, kéo ta lên từ vực thẳm, dù chỉ bằng một cái nắm tay nhẹ nhàng, một ánh mắt động viên. Họ là những người bạn thật sự, những người có thể ngồi lặng lẽ, nhưng lại mang đến cho ta cảm giác không bao giờ cô đơn. Tri kỷ không chỉ hiểu ta ở hiện tại, mà còn cảm nhận được những gì đã hình thành trong quá khứ. Họ hiểu rõ những nỗi đau đã từng làm ta tổn thương, những giấc mơ chưa thành hiện thực. Chính vì vậy, sự thấu hiểu ấy không chỉ dừng lại ở bề nổi, mà đi sâu vào tận cùng trái tim. Họ biết rằng mỗi người đều có những vết thương, những nỗi lo sợ riêng, và họ không bao giờ coi thường những điều đó. Họ tôn trọng quá khứ của chúng ta, và chính điều này giúp tình bạn của chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn. Trong thế giới rộng lớn này, để tìm được một tri kỷ không phải dễ dàng, nhưng khi đã tìm thấy, chúng ta sẽ cảm nhận được sự quý giá của mối quan hệ ấy. Họ là những người luôn thấu hiểu chúng ta, những người có thể cảm nhận được nỗi lòng mà không cần chúng ta phải mở lời. Tình bạn ấy như một ánh sáng dẫn đường trong bóng tối, giúp ta đứng vững trước mọi thử thách của cuộc đời. Những giây phút lặng lẽ bên nhau chính là minh chứng cho tình yêu thương chân thành, là nơi để ta tìm về khi mọi thứ dường như trở nên quá nặng nề. 9. Người bạn tốt sẽ không bao giờ xa lánh khi ta gặp khó khăn. Cuộc sống đôi khi đầy rẫy những thử thách và chông gai, và trong những khoảnh khắc khó khăn nhất, chúng ta thường cảm thấy cô đơn và bối rối. Những lúc ấy, một người bạn tốt sẽ là ánh sáng le lói giữa đêm tối, là bờ vai để ta tựa vào, giúp ta đứng vững trước những cơn bão của cuộc đời. Một người bạn thực sự không chỉ đến khi mọi thứ suôn sẻ, mà chính là người ở bên ta khi mọi thứ trở nên tồi tệ nhất. Chúng ta đều từng trải qua những thời khắc khó khăn, có thể là khi mất đi một công việc, trải qua những mâu thuẫn trong gia đình, hay cảm thấy trống rỗng giữa dòng đời hối hả. Trong những giây phút ấy, nhiều người có thể rời xa ta, nhưng những người bạn tốt sẽ không như vậy. Họ sẽ đứng bên cạnh, nhìn sâu vào mắt ta để hiểu rõ những gì ta đang trải qua. Họ sẽ không chỉ hỏi thăm mà còn hành động để hỗ trợ ta. Sự hiện diện của họ có thể là điều nhỏ bé như một cái nắm tay, một câu nói an ủi,
hoặc chỉ đơn giản là ngồi bên ta trong im lặng. Tất cả đều mang một ý nghĩa sâu sắc vì họ muốn chúng ta biết rằng mình không đơn độc. Phật từng dạy rằng tình bạn chân thành giống như ánh sáng mặt trời, xua tan bóng tối. Khi ta đối diện với khó khăn, một người bạn tốt không chỉ cảm nhận được nỗi đau của ta mà còn có khả năng tạo ra một môi trường an toàn, nơi ta có thể mở lòng chia sẻ những lo lắng, những nỗi sợ hãi. Họ hiểu rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng hoàn hảo, và chính trong những lúc ta yếu đuối, họ sẽ giúp ta tìm thấy sức mạnh bên trong mình. Một người bạn tốt không chỉ là người hỗ trợ, mà còn là người giúp ta nhìn nhận lại chính mình, tìm ra những giá trị cốt lõi mà ta có thể chưa từng nhận ra. Có thể bạn đã từng nghe câu chuyện về những người bạn đã đứng bên nhau trong những thời khắc khó khăn nhất. Những người bạn đó không chỉ là những người đã cùng ta chia sẻ những phút giây vui vẻ, mà còn là những người đã cùng ta vượt qua những thử thách cam go khi ta gục ngã. Chính họ là những người không ngần ngại bước đến và đưa tay ra, kéo ta đứng dậy. Họ sẽ không phán xét, không chỉ trích, mà chỉ đơn giản là có mặt và chăm sóc cho ta. Điều này tạo ra một mối liên kết vô hình nhưng mạnh mẽ và bền vững, như những sợi dây gắn kết tâm hồn. Có thể chúng ta không cần hàng triệu người bạn, mà chỉ cần một người bạn thực sự. Người đó sẽ không rời xa ta, sẽ không quay lưng lại khi ta đối diện với đau khổ. Họ sẽ cùng ta chiến đấu, cùng ta khóc, và quan trọng nhất, họ sẽ giúp ta tìm lại nụ cười của mình. Những người bạn như vậy chính là những người mang đến cho ta hy vọng, cho ta lý do để tin tưởng vào những điều tốt đẹp phía trước. Trong cuộc sống này sẽ luôn có những khó khăn và thử thách, nhưng điều quý giá nhất là những người bạn chân thành luôn ở bên ta. Họ chính là những người đã chọn lựa đứng bên ta trong những lúc khó khăn, không chỉ vì nghĩa vụ mà vì tình cảm thật sự. Người bạn tốt là người thấu hiểu, người chấp nhận ta trong cả những lúc yếu đuối nhất, và sẽ không bao giờ để ta đơn độc trong cơn bão. Hãy trân trọng những người bạn đó, vì họ là những báu vật quý giá trong cuộc sống của mỗi chúng ta. 10. Người được dạy dỗ tử tế sẽ cư xử hòa nhã với người già và trẻ nhỏ. Điều này không chỉ phản ánh phẩm chất của một con người, mà còn là một trong những nguyên tắc sống cơ bản của một xã hội văn minh. Trong cuộc sống, cách mà chúng ta đối xử với những người yếu thế hơn, như người già và trẻ nhỏ, là một chỉ số quan trọng về nhân cách của mỗi người. Tử tế không chỉ là một đức tính, mà còn là một nghệ thuật sống. Khi chúng ta nhìn vào những người đã được dạy dỗ tử tế, chúng ta thấy họ không chỉ có sự kính trọng với những bậc cha ông, những người đã sống qua bao thăng trầm, mà còn có sự dịu dàng và ân cần với những đứa trẻ, những thế hệ tương lai. Người già là kho tàng kinh nghiệm sống, họ đã trải qua rất nhiều điều trong cuộc đời. Họ xứng đáng nhận được sự kính trọng và yêu thương, vì chính họ là những người đã xây dựng nền tảng cho chúng ta có được cuộc sống ngày hôm nay. Hành động đơn giản như chào hỏi, lắng nghe những câu chuyện từ họ, hay giúp đỡ họ trong những công việc nhỏ nhất đều thể hiện sự tôn trọng mà chúng ta dành cho những người đi trước. Đối với trẻ nhỏ, những mầm non của tương lai, cách chúng ta đối xử với các em chính là cách chúng ta gieo hạt giống cho những nhân cách tốt đẹp sau này. Khi một đứa trẻ thấy người lớn cư xử với mình bằng sự dịu dàng và yêu thương, nó sẽ học được cách cư xử đó và mang theo suốt cuộc đời. Chính vì vậy, những hành động như ôm ấp, trò chuyện hay chỉ đơn giản là lắng nghe những câu hỏi ngây ngô của trẻ nhỏ cũng rất quan trọng. Điều này không chỉ giúp trẻ cảm thấy an toàn, mà còn hình thành nên tính cách và nhân cách của chúng. Phật từng dạy rằng yêu thương và tôn trọng mọi sinh linh là nền tảng của một cuộc sống hạnh phúc. Những lời dạy này không chỉ áp dụng cho mối quan hệ giữa con người, mà còn là kim chỉ nam cho những hành vi hàng ngày của chúng ta. Khi một người có tâm hồn hòa nhã, họ sẽ truyền cảm hứng cho những người xung quanh, từ đó tạo ra một cộng đồng đầy yêu thương và tôn trọng. Khi người lớn cư xử tử tế với nhau, họ sẽ hình thành nên một xã hội tốt đẹp hơn. Ngược lại, những hành vi tiêu cực và thiếu tôn trọng có thể dễ dàng tạo ra một môi trường độc hại, ảnh hưởng không chỉ đến cá nhân mà còn đến cả cộng đồng. Đôi khi chỉ cần một nụ cười, một ánh mắt đầy yêu thương hoặc một hành động nhỏ thôi cũng có thể làm thay đổi tâm trạng của một người. Khi chúng ta tiếp xúc với người già và trẻ nhỏ bằng sự tử tế, chúng ta không chỉ xây dựng một hình ảnh tốt đẹp cho bản thân, mà còn góp phần tạo dựng một nền tảng vững chắc cho tương lai. Những thế hệ tiếp theo sẽ học hỏi và lớn lên trong một môi trường đầy ắp yêu thương và sự quan tâm. Không ai hoàn hảo, nhưng mỗi chúng ta có thể chọn cách cư xử của mình. Hãy để những giá trị tốt đẹp được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Việc dạy dỗ trẻ nhỏ cách cư xử với người lớn tuổi không chỉ là trách nhiệm của gia đình, mà còn là của cả xã hội. Mỗi người chúng ta hãy trở thành những tấm gương sáng, để rồi từ đó, thế hệ trẻ sẽ thấm nhuần những giá trị tử tế và hòa nhã, từ đó sống trọn vẹn hơn với chính mình
và những người xung quanh. Như vậy, việc đối xử hòa nhã với người già và trẻ nhỏ không chỉ là một nguyên tắc sống, mà còn là một biểu hiện rõ nét của lòng nhân ái và trí tuệ. Tử tế là sức mạnh, là ánh sáng soi đường trong mỗi mối quan hệ và cũng là nền tảng cho một xã hội văn minh, phát triển. Hãy bắt đầu từ chính bản thân mình, từ những hành động nhỏ nhất để lan tỏa yêu thương và tôn trọng đến mọi người xung quanh. 11. Người tâm địa thật thà sẽ không nói xấu sau lưng kẻ khác. Đây là một câu nói mang đậm triết lý nhân văn, phản ánh bản chất của sự chân thành và lòng tốt trong mỗi con người. Khi ta nhìn vào cuộc sống, chúng ta dễ dàng nhận thấy rằng những người thật lòng, sống bằng tâm hồn trong sáng, thường không có thói quen đàm tiếu hay nói xấu người khác. Họ hiểu rằng mỗi con người đều có câu chuyện riêng của họ và không ai xứng đáng bị phán xét mà không hiểu rõ hoàn cảnh của họ. Hãy thử nghĩ về một tình huống khi bạn nghe thấy ai đó đang nói xấu về một người bạn của mình. Lúc đầu, có thể bạn sẽ cảm thấy thích thú hoặc bị cuốn hút vào câu chuyện đó. Nhưng sau một thời gian, bạn nhận ra rằng điều này không chỉ tổn thương người bị nhắc đến mà còn làm mất đi sự tôn trọng mà bạn dành cho người nói. Những lời nói không có căn cứ và thiếu tính nhân văn sẽ chỉ làm cho tình bạn giữa bạn và người nói xấu trở nên yếu ớt hơn. Phật đã dạy rằng lời nói có sức mạnh to lớn, nó có thể cứu rỗi hoặc hủy hoại. Vì vậy, hãy cẩn trọng với những gì chúng ta nói ra, bởi vì chúng sẽ phản ánh con người thật của chúng ta. Những người tâm địa thật thà thường có một đặc điểm chung, họ sống chân thật và sống với chính mình. Họ biết rằng việc nói xấu người khác không chỉ là hành động thiếu nhân ái, mà còn thể hiện sự yếu kém trong chính bản thân họ. Khi một người không tự tin vào bản thân mình, họ thường có xu hướng chỉ trích người khác để cảm thấy mình hơn người. Đó là một dấu hiệu của sự bất an, không phải của sự trưởng thành. Ngược lại, những người vững vàng về tâm lý và tự tin vào chính mình thường sẽ không có thời gian hoặc nhu cầu để bôi nhọ người khác. Khi một người có tâm hồn trong sáng, họ sẽ nhận ra rằng mỗi chúng ta đều đang trong hành trình tự hoàn thiện mình. Thay vì chỉ trích và nói xấu, họ sẽ lựa chọn cách tiếp cận tích cực hơn. Họ sẽ cảm thông, thấu hiểu và tìm cách hỗ trợ nhau. Họ biết rằng việc xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với những người xung quanh không chỉ giúp tạo ra một không khí vui vẻ mà còn nâng cao tinh thần của chính bản thân họ. Những người tâm địa thật thà thường có sự kiên nhẫn và bao dung hơn với người khác. Họ hiểu rằng mỗi người đều có điểm mạnh và điểm yếu và không ai là hoàn hảo. Khi nhìn thấy những điểm yếu của người khác, thay vì chế giễu hay nói xấu, họ sẽ tìm cách khích lệ và giúp đỡ. Đó là cách mà họ góp phần xây dựng một cộng đồng tốt đẹp hơn. Từ đó, những hành động tốt đẹp sẽ trở thành nguồn cảm hứng cho những người khác. Có thể nói rằng một tâm hồn cao đẹp không chỉ thể hiện qua hành động mà còn qua lời nói. Những lời nói nhẹ nhàng, tích cực sẽ tạo ra những rung động tốt đẹp trong cuộc sống. Một câu động viên có thể thay đổi tâm trạng của một người, và một lời khen chân thành có thể làm bừng sáng cả một ngày. Lời nói không chỉ là âm thanh, mà nó còn chứa đựng sức mạnh biến đổi cuộc sống. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự thật thà trong tâm hồn sẽ luôn là ánh sáng dẫn đường cho chúng ta. Khi ta sống bằng sự chân thành, không nói xấu sau lưng người khác, chúng ta sẽ cảm thấy nhẹ nhõm và thanh thản hơn. Bởi vì những gì chúng ta gieo rắc trong cuộc sống sẽ trở lại với chúng ta. Một tâm hồn thật thà sẽ không chỉ mang lại hạnh phúc cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Hãy trở thành những người sống chân thật để thế giới này trở nên tốt đẹp hơn, một chút qua những lời nói và hành động của chúng ta. 12. Người có tiềm năng làm nên việc lớn sẽ không ham lợi nhỏ. Câu nói này không chỉ đơn thuần là một triết lý sống mà còn là kim chỉ nam cho những ai khát khao chinh phục những đỉnh cao mới trong cuộc đời. Trong thế giới hiện đại, nơi mà các giá trị vật chất thường được đặt lên hàng đầu, việc từ chối những lợi ích trước mắt để hướng tới những mục tiêu lớn lao hơn có thể là một thử thách không hề nhỏ. Tuy nhiên, chính những người có tầm nhìn xa và khát vọng lớn mới có khả năng biến những giấc mơ thành hiện thực. Những người thực sự có tiềm năng không bao giờ dễ dãi với bản thân khi đối mặt với những cám dỗ nhỏ. Họ hiểu rằng trong mỗi bước đi, mỗi quyết định đều mang tính chất quyết định cho tương lai. Họ không chỉ nhìn vào hiện tại mà còn hướng đến tương lai. Phật đã từng dạy rằng những gì ta làm hôm nay sẽ định hình ngày mai. Những người tâm huyết với mục tiêu lớn lao sẽ không để những lợi ích trước mắt làm cho họ chệch hướng. Chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy rất nhiều ví dụ xung quanh, từ những doanh nhân thành đạt cho đến các nhà lãnh đạo kiệt xuất. Họ không phải là những người thích hợp với lợi ích nhỏ nhặt, mà là những người luôn sẵn sàng đầu tư thời gian, công sức và đôi khi cả tiền bạc vào những dự án lớn. Họ biết rằng để đạt được điều lớn lao, họ cần phải kiên trì, nhẫn nại và đôi khi là cả sự hy sinh. Họ không bao giờ quên rằng cái giá của sự lớn lao không bao giờ là rẻ, nhưng giá trị mà nó mang lại
là vô cùng quý giá. Khi nhìn vào hành trình của những người thành công, ta thấy họ luôn đặt ra những mục tiêu cao hơn. Họ không chỉ tìm kiếm sự thoải mái hay lợi nhuận tạm thời, mà họ hướng đến sự phát triển bền vững và những giá trị lâu dài. Một nhà khoa học phát minh ra những sản phẩm giúp cải thiện cuộc sống cho hàng triệu người, hay một nghệ sĩ sáng tạo ra những tác phẩm để lại dấu ấn trong lòng nhân loại, đều là những minh chứng rõ ràng cho việc từ chối lợi ích nhỏ để đạt được điều vĩ đại. Có những lúc, trên con đường chinh phục đỉnh cao, chúng ta sẽ phải đối mặt với những khó khăn và thất bại. Thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là một bài học quý giá. Người có tiềm năng sẽ không sợ hãi trước thất bại. Họ coi đó là cơ hội để học hỏi và hoàn thiện bản thân. Họ luôn nhớ rằng, cái gì dễ dàng có được thì cũng dễ dàng mất đi. Việc từ bỏ những lợi ích nhỏ không phải là điều dễ dàng, nhưng những người có tầm nhìn lớn sẽ nhìn nhận vấn đề từ một góc độ khác. Họ sẵn sàng mạo hiểm và chấp nhận thử thách để có được thành công. Sống trong thời đại đầy cám dỗ như ngày nay, chúng ta dễ dàng bị cuốn vào những giá trị vật chất tạm thời. Nhưng hãy nhớ rằng, các giá trị bền vững luôn xứng đáng được trân trọng hơn. Những người có tiềm năng sẽ là những người biết phân biệt giữa điều gì là thực sự có ý nghĩa trong cuộc sống của họ. Họ sẽ luôn giữ vững mục tiêu, không để những cám dỗ nhỏ làm mờ mắt. Sự kiên định và tầm nhìn xa sẽ giúp họ vượt qua mọi thử thách. Một cuộc đời ý nghĩa không chỉ là một cuộc đời đạt được những thành công vật chất, mà còn là một cuộc đời góp phần tạo dựng giá trị cho xã hội, cho cộng đồng. Những người không ham lợi nhỏ chính là những người có khả năng tạo ra sự khác biệt và góp phần xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Khi ta sống với một tâm hồn lớn lao và một trái tim đầy nhiệt huyết, chúng ta không chỉ sống cho bản thân mà còn sống cho người khác. Và chính điều đó mới là ý nghĩa đích thực của cuộc sống. 13. Người có lòng bác ái yêu thương động vật. Một câu nói giản dị nhưng lại mang trong mình một ý nghĩa sâu sắc. Tình yêu thương không chỉ giới hạn trong mối quan hệ giữa con người với nhau, mà còn phải mở rộng đến những sinh vật sống xung quanh chúng ta. Động vật, những người bạn đồng hành trên hành trình cuộc sống này, cũng cần sự chăm sóc, tôn trọng và yêu thương từ con người. Chúng ta sống trong một thế giới nơi mà mỗi sinh linh đều có giá trị và ý nghĩa riêng. Việc yêu thương động vật không chỉ phản ánh nhân cách của mỗi cá nhân, mà còn là tấm gương cho các thế hệ sau. Người có lòng bác ái thường thể hiện tình yêu thương của mình không chỉ qua lời nói mà còn qua hành động. Khi nhìn thấy một chú mèo lang thang ngoài đường, họ không chỉ dừng lại để ngắm nhìn mà còn sẽ suy nghĩ về cách giúp đỡ chú. Có thể là cho chú ăn, tìm cho chú một chỗ trú. Họ hiểu rằng mỗi chú chó, chú mèo hay bất kỳ loài động vật nào đều có cảm xúc, đều cảm thấy đói khát, đau đớn và hơn hết là đều khát khao được yêu thương. Đó chính là sự thấu cảm mà chúng ta cần nuôi dưỡng trong chính bản thân mình. Thực tế, nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng tình yêu thương động vật có tác động tích cực đến sức khỏe tâm lý của con người. Việc nuôi thú cưng, chăm sóc chúng không chỉ giúp ta cảm thấy hạnh phúc hơn, mà còn giúp chúng ta học hỏi được nhiều bài học quý giá về tình thương và trách nhiệm. Hãy nghĩ đến những khoảnh khắc khi ta ôm chú chó của mình sau một ngày dài, hay khi ta chăm sóc những chú mèo nhỏ nhắn. Sự hiện diện của chúng như một liều thuốc bổ cho tâm hồn. Đó không chỉ là niềm vui, mà còn là nguồn động lực để ta vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Thật đẹp biết bao khi chứng kiến những người có lòng bác ái, không chỉ yêu thương mà còn kêu gọi mọi người chung tay bảo vệ động vật. Họ trở thành những chiến binh, những tiếng nói cho những sinh linh không có khả năng tự bảo vệ mình. Họ tổ chức các buổi gây quỹ, kêu gọi quyên góp cho các trại cứu hộ động vật, hay đơn giản là thông qua việc tuyên truyền, giáo dục cộng đồng về quyền lợi và sự bảo vệ động vật. Hành động của họ không chỉ có giá trị về mặt vật chất, mà còn truyền cảm hứng cho hàng triệu người khác cùng chung tay. Tình yêu thương động vật cũng chính là một phần của triết lý sống mà Đức Phật đã dạy. Ngài khẳng định rằng mọi sinh linh đều có quyền sống và được tôn trọng. Tất cả chúng sinh đều có quyền sống, đều có quyền được yêu thương và bảo vệ. Hơn cả một mệnh lệnh, đó là một lời nhắc nhở rằng lòng bác ái cần được mở rộng, không chỉ trong mối quan hệ giữa con người, mà còn đến cả những sinh vật khác trên hành tinh này. Khi ta nhìn vào hành động yêu thương động vật, ta thấy một sự tương đồng với cách mà ta đối xử với đồng loại. Người có lòng bác ái sẽ không bao giờ làm tổn thương một sinh linh nào, dù là lớn hay nhỏ, dù là người hay động vật. Họ hiểu rằng mỗi hành động của chúng ta đều mang lại hậu quả, và tình yêu thương chính là sợi dây liên kết vững chắc giúp chúng ta trở nên tốt đẹp hơn. Chính những cử chỉ nhỏ bé, những hành động bình thường hàng ngày lại tạo nên sự khác biệt lớn lao trong cuộc sống của cả chúng ta và các sinh linh xung quanh.
Tình yêu thương động vật không chỉ là một đức tính cao quý, mà còn là một phần không thể thiếu trong hành trình tìm kiếm ý nghĩa cuộc sống. Hãy để lòng bác ái dẫn lối cho cuộc đời bạn, để bạn không chỉ trở thành một con người tử tế, mà còn là một người bạn chân thành của tất cả mọi sinh linh trên trái đất này. Hãy sống với tình yêu thương, hãy sống với lòng bác ái, và bạn sẽ nhận lại được những điều tuyệt vời nhất trong cuộc sống. 14. Người có ý lợi dụng thường chỉ đến với ta khi họ gặp khó khăn. Một câu nói ngắn gọn nhưng lại chứa đựng bao hàm ý nghĩa sâu sắc. Trong cuộc sống, có những mối quan hệ mà chúng ta thường dễ dàng nhầm lẫn giữa tình bạn và tình người. Chúng ta có thể gặp những người tỏ ra thân thiết, nhưng khi mọi thứ thuận lợi, họ lại vắng bóng, chỉ xuất hiện trở lại khi cuộc sống họ rơi vào bế tắc. Điều này không chỉ làm tổn thương chúng ta, mà còn khiến ta hoài nghi về giá trị của lòng trung thực trong tình bạn. Khi nhìn nhận một cách sâu sắc, tình bạn chân thành không bao giờ dựa trên điều kiện hay lợi ích. Những người bạn thực sự bên ta trong lúc khó khăn không phải vì họ cần gì từ ta, mà bởi vì họ có lòng thương yêu, tôn trọng. Họ sẽ sẵn sàng lắng nghe ta, sẻ chia những nỗi niềm và cùng ta vượt qua thử thách. Trong khi đó, những kẻ có ý định lợi dụng chỉ đến khi họ cảm thấy cần sự hỗ trợ. Họ không quan tâm đến cảm xúc của ta, không chú ý đến những điều ta đang phải gánh chịu. Điều họ cần là sự giúp đỡ từ phía ta, một chiếc phao giữa đại dương bao la của khó khăn. Có một câu nói nổi tiếng từ Đức Phật: hãy cẩn thận với người chỉ đến bên bạn khi cuộc sống của họ gặp khó khăn. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng không phải ai cũng có tâm hồn trong sáng và chân thành. Tình người có thể bị thao túng và lợi dụng, và chỉ những ai đủ tỉnh táo mới nhận ra được điều này. Khi bạn trở thành nguồn lực duy nhất mà họ có thể dựa vào, hãy tự hỏi bản thân rằng liệu có phải họ chỉ đang tìm kiếm một lợi ích nào đó, một cái gì đó mà họ cần, mà không thực sự chăm sóc cho bạn. Chúng ta không thể phủ nhận rằng ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua cảm giác bị lợi dụng. Nỗi đau này không chỉ đến từ việc bị người khác xem thường, mà còn từ sự phản bội niềm tin. Khi ta mở lòng, sẵn sàng chia sẻ và hỗ trợ những người xung quanh, đôi khi ta quên mất rằng không phải ai cũng có động cơ thuần khiết. Cảm giác ấy sẽ dần làm nhụt chí, khiến ta trở nên dè dặt và e ngại hơn trong việc kết nối với người khác. Để tránh rơi vào tình huống bị lợi dụng, ta cần học cách nhận diện những dấu hiệu. Một người bạn thực sự sẽ không chỉ đến khi họ cần sự giúp đỡ. Họ sẽ ở bên cạnh ta trong cả những lúc vui vẻ, những khoảnh khắc hạnh phúc. Họ sẽ không chỉ hỏi thăm ta khi khó khăn ập đến, mà còn luôn dành thời gian để chia sẻ những điều trong cuộc sống hàng ngày. Một tình bạn chân chính sẽ mang lại sự bình yên, ấm áp và an toàn, chứ không phải là những cảm xúc tiêu cực. Mỗi chúng ta đều xứng đáng có những người bạn thực sự bên cạnh, những người không chỉ đến để nhận mà còn để cho đi. Hãy trân trọng những mối quan hệ xây dựng trên nền tảng của sự chân thành và thấu hiểu. Khi bạn cho đi tình yêu thương, lòng nhân ái, bạn cũng nhận lại những điều tương tự từ những người bạn xung quanh. Sự hỗ trợ lẫn nhau không chỉ là về vật chất, mà còn là những khoảnh khắc, những ký ức mà chúng ta cùng nhau tạo dựng. Hãy nhớ rằng có những người sẽ luôn ở bên bạn, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu. Họ sẽ không chỉ là những người bạn tạm bợ, mà là những tri kỷ thực sự, những người không bao giờ bỏ rơi bạn trong những lúc khó khăn nhất. Cùng nhau, chúng ta sẽ vượt qua mọi thử thách, và trong cái nhìn nhân ái của Đức Phật, chúng ta sẽ tìm thấy niềm vui, hạnh phúc và sự an lạc trong chính mối quan hệ mà chúng ta xây dựng. 15. Người thực lòng coi trọng ta sẽ không quên những gì ta đã nói. Đây không chỉ là một câu nói đơn giản, mà còn là một chân lý sâu sắc, phản ánh bản chất của tình bạn và lòng tôn trọng lẫn nhau. Những người bạn thực sự trong cuộc sống không chỉ là những người bên cạnh ta trong những lúc vui vẻ, mà còn là những người ghi nhớ những điều ta đã chia sẻ, những câu chuyện và cảm xúc mà ta đã trải qua. Khi ai đó thực sự coi trọng bạn, họ sẽ không quên đi những gì bạn đã nói, ngay cả khi điều đó có vẻ nhỏ nhặt hay không quan trọng. Hãy thử nghĩ xem, trong những cuộc trò chuyện sâu sắc mà bạn đã có, những người lắng nghe bạn không chỉ bằng tai mà còn bằng cả trái tim. Họ sẽ nhớ những cảm xúc, những mong ước và cả những nỗi lo âu của bạn. Đó là tình bạn mà chúng ta luôn kiếm tìm, một người có khả năng thấu hiểu bạn một cách sâu sắc. Trong những lúc khó khăn, họ sẽ nhớ và gợi lại những gì bạn đã nói, không phải để chỉ trích hay làm bạn xấu hổ, mà để hỗ trợ bạn, để giúp bạn nhìn thấy ánh sáng trong những ngày u ám. Khi bạn nói với một người điều gì đó quan trọng, đó là một phần của bạn mà bạn đang chia sẻ. Nếu người đó thực sự coi trọng bạn, họ sẽ không chỉ lắng nghe mà còn nhìn nhận và trân trọng những điều bạn đã nói. Họ sẽ nhớ bạn không chỉ ở bề ngoài, mà còn ở tâm hồn bạn, ở những gì bạn mang lại cho cuộc sống này. Đức Phật từng nói, lòng yêu thương chân thành sẽ không bao giờ quên. Điều này không chỉ đúng trong mối quan hệ với người khác,
mà còn trong mối quan hệ với chính bản thân ta. Khi chúng ta thực sự yêu thương và tôn trọng bản thân, chúng ta sẽ nhớ những điều quan trọng mà chúng ta đã từng nói, từng cảm nhận. Có những lúc, một câu nói nhỏ bé lại mang đến sức mạnh lớn lao. Một người bạn thực sự sẽ không quên những điều bạn đã chia sẻ, những ước mơ mà bạn đã vạch ra, những dự định mà bạn đã đặt ra. Họ sẽ trở thành người đồng hành, người hỗ trợ, giúp bạn vượt qua những trở ngại và nhắc nhở bạn về những điều tốt đẹp mà bạn đã có trong tâm trí. Đó là sự thấu hiểu sâu sắc, là tình cảm chân thành, không vụ lợi. Khi ta dành thời gian để chia sẻ với một ai đó, đó chính là cách ta xây dựng những mối quan hệ có chiều sâu. Họ không chỉ là những người quen biết thông thường, mà là những người bạn thực sự. Họ sẽ là người giúp bạn tìm lại bản thân khi bạn bị lạc lối, là người đứng bên bạn khi bạn cần, và là người sẽ không bao giờ quên những gì bạn đã nói. Trong thế giới hiện đại, nơi mà mọi thứ dường như diễn ra quá nhanh và mọi người dễ dàng quên lãng, việc tìm kiếm một người bạn thực sự coi trọng những gì ta đã nói lại trở nên vô cùng quý giá. Mỗi chúng ta đều xứng đáng có những mối quan hệ như vậy. Một người bạn có thể không hoàn hảo, nhưng nếu họ thật lòng coi trọng bạn, họ sẽ không bao giờ quên những gì bạn đã chia sẻ. Điều đó không chỉ chứng tỏ giá trị của bạn mà còn là minh chứng cho một tình bạn chân thành và sâu sắc. Hãy trân trọng những người bạn như vậy, bởi họ chính là những ánh sáng soi đường trong những lúc khó khăn nhất của cuộc sống. 16. Người quan tâm đến ta sẽ không quên nhắc ta mặc ấm khi đông về. Đây không chỉ là một câu nói đơn giản, mà còn là một biểu tượng cho tình yêu thương và sự chăm sóc chân thành trong cuộc sống. Trong những ngày đông lạnh giá, khi gió lạnh thổi qua từng ngóc ngách, những người thực sự quan tâm sẽ để ý đến cả những điều nhỏ nhặt nhất mà có thể làm ta cảm thấy ấm áp hơn. Họ sẽ không chỉ nhắc nhở mà còn quan tâm đến sức khỏe và sự an toàn của ta. Thậm chí chỉ đơn giản là một câu hỏi nhẹ nhàng: em có mặc ấm không? Hãy tưởng tượng, giữa cái lạnh của mùa đông, khi ta cảm thấy cô đơn và mệt mỏi, một tin nhắn hỏi thăm, một cuộc gọi từ một người bạn hay một người thân yêu có thể làm ấm lòng ta. Đó chính là tình cảm chân thành, là sự quan tâm thật lòng mà không phải ai cũng có thể dành cho nhau. Những người bạn thực sự sẽ không chỉ đứng nhìn khi thấy ta vội vã ra ngoài mà không chuẩn bị cho cái lạnh. Họ sẽ là người nhắc nhở ta nhớ đến chính bản thân mình. Người quan tâm đến ta không chỉ lo lắng về những cái lạnh bên ngoài mà còn là những cảm xúc trong tâm hồn. Khi ta đối diện với những thử thách của cuộc sống, họ sẽ là những người sẵn sàng lắng nghe ta, chờ đợi ta mở lòng và chia sẻ những điều sâu kín. Lời nhắc mặc ấm không chỉ đơn thuần là về trang phục, mà còn là một biểu hiện của sự chăm sóc sâu sắc hơn. Đó là sự nhắc nhở rằng ta không đơn độc, rằng có người luôn ở bên, luôn sẵn lòng hỗ trợ và chăm sóc cho ta. Đức Phật từng dạy rằng lòng từ bi không chỉ thể hiện ở hành động lớn lao, mà còn ở những cử chỉ nhỏ bé. Điều này thực sự đúng khi nói về những mối quan hệ trong cuộc sống. Khi ta thấy ai đó không ngại ngần hỏi thăm ta, đó là một dấu hiệu của lòng từ bi, là tình yêu thương đang tuôn trào từ trái tim họ. Họ muốn ta cảm thấy an toàn và được yêu thương, ngay cả trong những khoảnh khắc khó khăn nhất. Khi đông về, không khí lạnh lẽo có thể làm cho ta cảm thấy chùn bước, nhưng chính những lời nhắc nhở ấy sẽ giúp ta vững vàng hơn. Hãy mặc ấm không chỉ là một câu nói, đó là một lời nhắc nhở ta về sự chăm sóc, về tình bạn, về những sợi dây kết nối giữa con người với nhau. Những người quan tâm đến ta sẽ không bao giờ để ta quên đi sự cần thiết của việc chăm sóc bản thân. Trong cuộc sống này, hãy trân trọng những người luôn quan tâm đến ta, những người không ngại nhắc nhở ta mặc ấm trong những ngày đông lạnh. Đó chính là những ánh sáng trong cuộc sống, những người bạn đáng quý mà ta nên gìn giữ. Họ là minh chứng cho việc yêu thương và quan tâm lẫn nhau, là những người giúp ta cảm thấy ấm áp, không chỉ về thể xác mà còn về tinh thần. Mỗi lần nhận được những lời nhắc nhở như vậy, hãy nhớ rằng ta đang được yêu thương và không bao giờ đơn độc trong hành trình cuộc sống này. 17. Tình cảm và tính trách nhiệm quyết định mối quan hệ giữa người với người, chứ không phải ngoại hình và vật chất. Câu nói này như một ánh sáng soi rọi vào những giá trị sâu sắc mà đôi khi chúng ta đã quên lãng trong cuộc sống hiện đại đầy cạnh tranh. Khi mà hình ảnh và vật chất thường được đề cao, rất nhiều người quên đi rằng chính những mối quan hệ chân thành được xây dựng từ tình cảm và trách nhiệm mới là điều khiến cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn bao giờ hết. Trong thế giới ngày nay, nơi mà ngoại hình và tài sản vật chất có thể dễ dàng gây ấn tượng ban đầu, những giá trị đích thực lại nằm ở những điều giản dị và tinh tế. Một người có thể sở hữu tất cả mọi thứ, nhưng nếu họ không có tấm lòng chân thành và trách nhiệm với những người xung quanh, thì mọi thứ ấy đều trở nên vô nghĩa. Tình cảm là sợi dây kết nối, là nhịp cầu nối liền trái tim của những người xa lạ thành những người thân thiết. Một cái ôm ấm áp, một lời hỏi thăm chân thành có thể làm nên điều kỳ diệu.
tạo ra những ký ức không thể phai nhòa. Khi ta nhìn vào những mối quan hệ xung quanh, những người bạn tốt nhất thường không phải là những người có ngoại hình nổi bật hay những thứ vật chất xa hoa. Họ chính là những người bên ta trong những lúc khó khăn, là những người không ngại ngần đặt trách nhiệm lên vai mình để giúp đỡ người khác. Đó là những người hiểu rằng tình cảm không phải chỉ là lời nói, mà còn là hành động, là sự đồng hành trong cuộc sống, là những cử chỉ nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Họ sẽ không bỏ rơi ta khi ta gặp khó khăn, mà sẽ luôn đứng bên cạnh, sẵn sàng lắng nghe và chia sẻ. Đức Phật đã dạy rằng chỉ có tình thương và lòng từ bi mới có thể hóa giải mọi xung đột. Điều này nhấn mạnh rằng tình cảm và trách nhiệm mới chính là nền tảng của mọi mối quan hệ tốt đẹp. Một người có trách nhiệm sẽ không chỉ lo cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Họ sẽ đặt sự quan tâm và yêu thương lên hàng đầu. Điều đó giúp chúng ta xây dựng những mối quan hệ bền vững và ý nghĩa hơn. Có lẽ trong cuộc sống, mỗi người trong chúng ta cần nhìn nhận lại giá trị của mình. Liệu chúng ta có đang chú trọng vào những điều phù phiếm, hay chúng ta đang nỗ lực để xây dựng những mối quan hệ bền vững từ tình cảm và trách nhiệm? Tình cảm chân thành sẽ tạo nên sự kết nối mạnh mẽ giữa con người với nhau, và điều đó không thể thay thế bằng bất cứ thứ gì khác. Khi ta biết yêu thương và có trách nhiệm, chúng ta sẽ không chỉ nhận được sự tôn trọng từ người khác, mà còn tìm thấy hạnh phúc đích thực trong cuộc sống. Cuối cùng, hãy nhớ rằng trong thế giới này, những gì chúng ta để lại cho nhau chính là tình cảm và những ký ức, không phải là ngoại hình hay vật chất. Hãy để tình yêu thương và trách nhiệm làm nền tảng cho mọi mối quan hệ của chúng ta, để chúng ta có thể sống một cuộc đời trọn vẹn hơn, ý nghĩa hơn. Trong cuộc sống đầy những thách thức và biến động, các bài học từ những quan sát tinh tế về con người không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về chính mình, mà còn về những người xung quanh. Khi ta nhìn thấu suy nghĩ qua đôi mắt, hay đánh giá quyết tâm qua cách đứng lên sau thất bại, tất cả những điều này dạy chúng ta rằng sự chân thành và sự chân thực chính là những giá trị cốt lõi. Thay vì chỉ chú trọng vào vẻ bề ngoài hay những thứ vật chất, chúng ta cần nhận ra rằng tình cảm và trách nhiệm mới là những yếu tố quyết định trong mối quan hệ giữa con người với nhau. Giới trẻ ngày nay hãy nhớ rằng một tri kỷ sẽ luôn thấu hiểu ta, và những người bạn thực sự sẽ không bao giờ bỏ rơi ta trong những lúc khó khăn. Những giá trị ấy cần được trân trọng và phát huy, bởi vì chỉ khi chúng ta biết yêu thương và chăm sóc lẫn nhau, cuộc sống mới trở nên ý nghĩa hơn. Từ những quan sát giản dị đến những bài học sâu sắc, tất cả đều mang lại cho chúng ta cơ hội để trưởng thành và hoàn thiện hơn. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về những bài học trên trong phần bình luận bên dưới. Bạn đã bao giờ trải nghiệm điều gì tương tự chưa? Hãy tương tác, chia sẻ câu chuyện của bạn và cùng nhau tạo dựng một cộng đồng mạnh mẽ, nơi mà tình yêu thương và sự thấu hiểu được tôn vinh. Bởi lẽ chúng ta đều có thể trở thành những người bạn tốt và những tri kỷ của nhau, miễn là chúng ta sẵn sàng mở lòng và lắng nghe. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị đẹp đẽ này đến mọi người.